Chỉ còn khoảng 10 ngày nữa là chúng ta đã bắt đầu bước sang năm 2020 rồi. Và cũng như năm 2019 thì năm 2020 này Sun vẫn tiếp tục sử dụng Bullet Journal để có thể lên kế hoạch cho bản thân. Ở đây mọi người có thể thấy rất là nhiều cuốn sổ đúng không? Nhưng mà đây chưa phải là tất cả. Mình đã sử dụng Bullet Journal, một phương pháp để có thể lên kế hoạch bằng giấy và bút từ năm 2016 cho đến bây giờ. Mặc dù không quá dài nhưng mà đấy cũng là một khoảng thời gian để mình đủ hiểu được là ứng dụng của Bullet Journal trong cuộc sống hàng ngày của mình nó hữu ích như thế nào. Nếu như mọi người chưa hề biết đến Bullet Journal nhưng mà mọi người muốn tìm một cái phương pháp để quản lý thời gian, quản lý bản thân, lên kế hoạch chi tiết hàng ngày, hàng tháng thì mọi người có thể tìm hiểu nhiều hơn về Bullet Journal qua những cái video mà Sun chia sẻ. Sun sẽ để link ngay phía dưới phần mô tả để mọi người có thể tìm hiểu thêm nhé. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau lên kế hoạch cho năm 2020. Và trong năm 2020 này mình sử dụng cuốn sổ tay. Cuốn sổ Lecture 1917 này thì mình sử dụng trong năm 2018 và năm 2019 mình cũng có 2 cuốn. Cuốn này là cuốn của năm 2018. Đây là cuốn của năm 2019 vừa rồi, màu đen. Năm nay thì mình muốn thay đổi một chút, mình muốn chuyển sang một cái màu như thế này. Mình không biết liệu là có bạn nào ở Việt Nam bán không, thì nếu như mà tìm được thì mình sẽ để link cho mọi người. Nhưng mà với cuốn sổ này thì các bạn có thể order về từ những cái website order hàng châu Âu. Với chi phí cả giá sản phẩm và cả ship về thì nó cũng khoảng tầm từ 700.000 cho đến hơn 1 triệu. Nó không hẳn là một cái chi phí rẻ để phù hợp với tất cả bạn học sinh, sinh viên. Nhưng mà nếu như mọi người muốn tham khảo một cái hãng sổ mà có chi phí rẻ hơn của Việt Nam thì Dot Grid là một sự lựa chọn phù hợp. Và chúng ta chỉ cần cuốn sổ tay này và bút để có thể bắt đầu lên kế hoạch cho bản thân mình. Gần như tất cả những cái bút Sun đang sử dụng đều là của Tombow. Tombow cũng có những món quà rất dễ thương dành tặng cho tất cả các bạn, nên là nhớ xem đến cuối video nhé. Chúng ta sẽ có một giveaway. Bullet Journal 2020 là một cái khởi đầu mới, giống như chúng ta đang ngồi xuống và tự thiết kế cái cuộc sống của mình trong một năm mới vậy. Và bản thân Sun thì rất là trân trọng cái khoảng thời gian này. Nếu như mọi người sử dụng Bullet Journal đã lâu thì chắc chắn cũng biết được là những layout cơ bản của Bullet Journal là gì. Một cuốn sổ mới thì luôn luôn bắt đầu với phần key là phần ký hiệu. Mỗi chúng ta đều có thể tự đặt ra những ký hiệu của riêng mình. Và Sun đã có những cái video chia sẻ chi tiết về ký hiệu rồi, mọi người có thể tham khảo ở những cái video đấy nhé. Và ngày hôm nay thì Sun cũng giới thiệu tất cả những màu sắc mà mình sử dụng luôn. Cũng khá là nhiều đây nhưng mà nó đều là những tông màu pastel rất là dễ thương, rất là nhẹ nhàng thôi. Sun muốn mở đầu một năm mới nó nhẹ nhàng, nó tươi sáng. Và đương nhiên là những layout trong năm 2020 này thì Sun dự định là sẽ tối giản hơn cả năm 2019 nữa. Có thể là chúng ta sẽ không có vẽ nhiều mà chỉ đơn thuần là sử dụng sự kết hợp của màu sắc và những cái hình khối thôi. Điều đấy nó có thể giúp các bạn, tất cả mọi người đều có thể có một cuốn sổ tay Bullet Journal cho riêng mình mà không cần phải lo lắng quá nhiều đến việc mà mình có vẽ đẹp hay không. Và layout đầu tiên của Sun cho năm 2020 là một layout khá là đặc biệt, đấy là Positive Self-Talk. Như video trước, 5 thói quen mà Sun chia sẻ để chúng ta thay đổi năm mới, thì trong đấy có một thói quen đấy chính là Positive Self-Talk. Và nó là một trong số những điều quan trọng nhất mà Sun chú ý trong năm 2020 này và cũng mong muốn chia sẻ nhiều hơn đến mọi người. Việc chúng ta tư duy theo một cái suy nghĩ tích cực ấy, nó sẽ thay đổi cuộc sống của chúng ta rất là nhiều. Và đấy là lý do vì sao mà đây sẽ là layout đầu tiên của mình cho năm 2020. Ở layout này thì Sun sẽ vẽ một số những cái câu quote, những câu nói mà mình tự nhắc nhở bản thân và dán vào đây. Một phần là để lưu lại những câu quote hay ho và một phần cũng là để trang trí cho cuốn sổ đẹp hơn, nhiều màu sắc rực rỡ hơn nữa. Và nếu như mọi người sợ là vẽ ngay vào cuốn sổ sẽ bị sai ấy, thì có thể vẽ trước ra giấy như thế này, cắt thành những hình các bạn muốn và dán vào cuốn sổ thì nó sẽ đỡ rủi ro hơn rất là nhiều. Hoặc thậm chí là các bạn có thể mua sẵn những câu quote đã có đề can sẵn ấy, mọi người chỉ cần tháo ra và dán lên thôi. Như vậy cũng rất là đơn giản đúng không? Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Layout tiếp theo của chúng ta đấy chính là Future Log. Đây sẽ là một cái kế hoạch tổng quát cho năm 2020.
Ở layout này thì mình có tất cả 12 tháng với thứ ngày tháng năm cụ thể của từng tháng 1. Layout này thì cũng giống như Year Overview vậy. Chúng ta sẽ nhìn tổng quan một năm với một số những kế hoạch cụ thể đối với từng tháng 1. Đây là lúc mình sẽ viết xuống tất cả những cái dự định của mình một cách cụ thể trong một khoảng thời gian cụ thể trong năm. Viết ra để mình có thể sắp xếp và lên kế hoạch sao cho nó phù hợp nhất. Đó có thể là những chuyến du lịch này, đó có thể là một số những ngày quan trọng trong cuộc sống của các bạn. Thường thì hàng năm vào ngày sinh nhật mình sẽ đi du lịch. Vì vậy nên tháng 6 mình sẽ nốt ngay một chuyến du lịch dành cho mình và người thân, kiểu như vậy. Thì các bạn cũng hoàn toàn có thể tự lên kế hoạch cho bản thân mình trong một năm với layout này nhé. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your undying ego. Oh, look here. Tiếp theo là một layout mình cũng rất là ưa thích và đã từng sử dụng rồi. Đấy chính là 20 before 2020. Thực ra thì nếu như mà chính xác hơn nó sẽ là 21 before 2021 hoặc là 20 before 2021 cũng được. Có nghĩa là những điều mà chúng ta muốn làm trước năm 2021 tương đương với việc là những thứ mà chúng ta muốn làm cho năm 2020 này. Sân rất là yêu thích cái số 20 và 2020. Nó trông nó rất là tròn trịa và rất là đẹp ấy. Nhưng mà nếu như nói về lý thì nó là sai, nó không đúng lắm. Tại vì năm 2020 của chúng ta đã đến rồi. Nhưng mà không sao. Chỉ cần các bạn hiểu được ở layout này mình mong muốn là những điều mà mình làm trong năm 2020. Một layout cũng rất là mới tiếp theo đây mình sẽ giới thiệu mọi người và là một điều vô cùng quan trọng nha. Đấy chính là về sức khỏe. Health Tracker. Layout này thì từ trước đến giờ Sun chưa hề chia sẻ luôn. Nhưng mà mình nghĩ là đối với cái cuộc sống hiện nay của chúng ta ấy, có rất là nhiều vấn đề. Và vấn đề sức khỏe là một trong số những điều quan trọng nhất. Sẽ không có gì có thể được hoàn thành nếu như chúng ta không ở đây, đúng không? Không tồn tại trên cuộc sống này. Vì vậy nên việc chúng ta coi trọng cái sức khỏe lên hàng đầu là điều vô cùng cần thiết. Ở layout này thì Sun sẽ có 12 tháng và tương đương mỗi tháng thì sẽ có một không gian để chúng ta có thể nốt lại một chút về tình hình sức khỏe của bản thân. Với con gái chúng ta hoàn toàn có thể theo dõi cái quá trình mà chu kỳ kinh nguyệt của chúng mình có khỏe không, rồi là tình hình da dẻ này, mụn có lên nhiều không, rồi cơ thể của chúng ta thì có cảm giác là khỏe mạnh thực sự không. Chúng ta hoàn toàn có thể nốt lại ở đây và xem xét tình hình sức khỏe của mình, cần phải thay đổi gì, cần phải ăn uống như thế nào và tập luyện ra sao. Ở bên cạnh mỗi ô chúng ta sẽ có một cái thang chấm điểm. Có thể là từ 0 đến 10 hoặc là ABCD tùy theo mong muốn của các bạn. Nhưng mà các bạn có thể chấm điểm cho sức khỏe của bản thân mình ở đây. Mình nghĩ là cái việc theo dõi sức khỏe là vô cùng quan trọng nha. Và chắc chắn là trong năm 2020 này thì Sun sẽ chia sẻ nhiều hơn những vấn đề về một cái healthy lifestyle, một cái lối sống lành mạnh. Và nếu như mọi người muốn mình chia sẻ những cái video như vậy hoặc là có những cái nội dung chi tiết gì mọi người muốn Sun chia sẻ thì hãy comment ngay phía bên dưới nhé. Oh, believe me, we're the good ones. You know I always got your back. Và layout cuối cùng của chúng ta ngày hôm nay đấy chính là những mục tiêu dành cho năm 2020. Nếu như mọi người đã theo dõi video Bullet Journal năm 2019 thì chắc chắn là chúng ta không thể nào thiếu được một layout tổng quát dành cho mục tiêu trong năm 2020. Thì trong năm nay Sun chỉ chia thành 4 phần chính của mình mà thôi. Đầu tiên, điều mình ưu tiên nhất đấy chính là hạnh phúc. Happiness sẽ ở đầu tiên. Ở đây thì sẽ là những mục tiêu nó liên quan đến tâm hồn nhiều hơn. Nó có thể là về tình cảm, tình yêu, bạn bè, gia đình, tất cả mọi thứ khiến mình hạnh phúc. Điều mình quan tâm thứ hai đấy chính là về sức khỏe. Thì ở mục này thì mình sẽ đặt những cái mục tiêu nhiều hơn là về tập luyện, về khám chữa bệnh như thế nào, rồi là về ăn uống hàng ngày nữa. Nói chung là mình sẽ cố tập trung nhiều hơn đến cái lối sống khỏe mạnh, healthy hơn trong năm 2020 này. Tiếp theo đương nhiên không thể thiếu về vấn đề tài chính rồi, đúng không? Mặc dù tiền không phải là tất cả, nhưng mà nó cũng là một phần khá là quan trọng. Bản thân Sun thì không theo đuổi tiền bạc, nhưng mà mình tin chắc rằng khi mà mình đưa đến những cái giá trị tốt đẹp cho cuộc sống thì đấy đã là một cái sự đưa lại rất là giá trị rồi. Đấy là một cái sự giàu sang với bản thân mình rồi. Và cuối cùng đấy chính là sự sáng tạo, creativity. Sự sáng tạo là một cái điều mà không thể thiếu được trong cuộc sống của mình và đương nhiên là trong cả công việc, cả tình yêu, cả mọi thứ luôn. Tại vì là chúng ta nên đổi mới, đúng không?
Chúng ta không thể nào mãi mãi là một cái phiên bản cũ của bản thân được. Sáng tạo sẽ làm đổi mới và làm cuộc sống của chúng ta trở nên thú vị hơn rất là nhiều. Chúng ta không cần phải là một người giỏi nhất, sáng tạo nhất, chỉ đơn thuần là chúng ta trở nên tốt hơn của bản thân mình ngày hôm qua thôi đã là một điều rất là tuyệt vời rồi. Và mình tin chắc rằng nếu như chúng ta tập trung vào sự sáng tạo, chúng ta sẽ đưa đến rất là nhiều những giá trị trong cuộc sống. Vừa rồi thì chúng ta đã cùng nhau lên kế hoạch với Bullet Journal cho năm 2020 và chắc chắn là mình sẽ tiếp tục đồng hành với các bạn trong năm 2020 này. Mỗi tháng chúng ta đều có một video lên kế hoạch với Bullet Journal với rất là nhiều những layout thú vị. Nên là hãy chờ đón mỗi cuối tháng chúng ta lại gặp nhau để lên kế hoạch cho tháng mới nhé. Và bây giờ sẽ là giveaway. Mình sẽ có 3 món quà là 3 bộ màu Tombow Dual Brush Primary. Rất là xinh. Mỗi hộp màu như này thì có trị giá không dưới 500.000 đâu các bạn. Đây là một cơ hội để chúng ta có thể nhận quà đấy. Nên là chúng ta hãy cùng nhau tham gia giveaway lần này nhé. Thể lệ thì rất là đơn giản thôi. Hãy subscribe channel của Sun, like và share video này về Facebook cá nhân của các bạn để ở chế độ công khai nhé. Chế độ công khai thì Sun mới tìm được các bạn nhé. Và sau đấy thì các bạn hãy quay trở lại video này, comment ngay phía bên dưới một mục tiêu mà bạn mong muốn đạt được trong năm 2020 cùng với link Facebook của bạn. Giveaway sẽ được diễn ra từ ngày hôm nay đến ngày 28 tháng 12 và kết quả sẽ được thông báo vào ngày 29 tháng 12 trên Facebook fanpage của Sun. Nên là mọi người nhớ follow fanpage để có thể xem kết quả nhé. Và các bạn ơi, đừng quên nhấn nút đỏ và nút chuông ủng hộ Sun ra nhiều video mới hơn trong thời gian tới. Và chắc chắn rồi, sắp tới chúng ta sẽ còn rất là nhiều video thú vị nữa. Mình chúc cho tất cả các bạn có một năm 2020 với nhiều điều tuyệt vời, với nhiều điều may mắn hơn và hy vọng cho một năm an lành, hạnh phúc. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem video của Sun ngày hôm nay. Hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Bye bye.